Mến chào các bạn và các anh chị đã quay trở lại. Và trong video ngày hôm nay chúng ta đến với một chủ đề cực kỳ thú vị. Trader kiếm 15 triệu mỗi tháng từ thị trường Forex với số vốn dưới 100 triệu đồng thì có dễ như lời đầu. Và ở phần video trước xin chia sẻ với bạn rằng chúng ta chỉ cần một số tiền là khoảng 4.000 đô la, tương đương với dưới 100 triệu đồng là chúng ta đã có thể bắt đầu công việc giao dịch Forex như một trader thực thụ, mà không phải đây là công việc chúng ta làm lúc rảnh hay thú vui giải trí để chúng ta cờ bạc. Không, xin không hướng đến cho bạn về điều đó. Xin hướng đến bạn phải trở thành một trader thực thụ và kiếm tiền để tạo ra sự tự do. Tự do ở đây không phải là chúng ta sẽ kiếm được rất nhiều tiền, ta trở thành tỷ phú, không phải, mà bạn tự do về thời gian để bạn dành thời gian trống của mình cho những người bạn yêu thương. Và bạn có thể tự do là bạn làm những điều bạn thích mà không chịu sự áp lực từ những người khác, từ sếp của mình, từ những người bạn bè đồng nghiệp của mình, hay từ cha mẹ của mình. Đôi lúc chúng ta biết ai cũng có những cái vấn đề khác nhau và mỗi người thì mỗi hoàn cảnh. Nhưng với Tiên Xanh thì Xanh là ai? Xanh là một chàng thanh niên bỏ học nhiều lần và mình không có bất kỳ cái bằng cấp nào cả, và Xanh đã làm hàng chục công việc khác nhau và đi khắp mọi miền tổ quốc. Để rồi ngày hôm nay khi mà Xanh bắt đầu với công việc giao dịch Forex này thì Xanh cũng đã từng từ bỏ một công việc có một mức thu nhập cao, đó là khoảng gần 30 triệu đồng, và đó là công việc quản lý cho một công ty marketing. Để rồi Xanh chọn một lĩnh vực đầy rủi ro và mạo hiểm, không có bất kỳ sự trợ giúp từ bất kỳ ai, không có nguồn vốn sẵn có mà chỉ là đi vay từ ngân hàng. Và bản thân Xanh cũng không có những cái thành tựu gì đáng kể trước đó. Nhưng ngày hôm nay Xanh chia sẻ đến bạn với cái chủ đề là chúng ta kiếm được 15 triệu mỗi tháng từ công việc giao dịch với số tiền tích góp nho nhỏ mà mỗi chàng trai, mỗi thanh niên ở Hồ Chí Minh đều tích góp được nếu họ làm việc chăm chỉ trong vòng 1 năm. Đó là 100 triệu đồng thôi. Thì số tiền này rất là lớn với các bạn. Xanh tin chắc đó là điều không phải là dễ dàng để chúng ta kiếm được và tích lũy được 100 triệu. Nhưng với Tiên Xanh thì Xanh biết được rằng nhiều anh chị có những số tiền lớn hơn, nhưng chúng ta lại đem vào thị trường Forex với tính chất là cờ bạc, và với tính chất là chúng ta chỉ xem đây là một công việc lúc chúng ta rảnh rỗi, hoặc là một thú vui chúng ta giải trí, mang tính chất là mạo hiểm và thử cảm giác mạnh. Tiên Xanh không hướng mọi người đến điều này. Tiên Xanh hướng các bạn đến là ta kiếm được tiền, ta giữ được tiền, và ta có một cái hệ thống để kiếm được tiền nhiều lần mà không phải mang tính chất cờ bạc. Điều đó Xanh đã chia sẻ và chứng minh cho bạn qua nhiều năm nay. Nhưng ngày hôm nay một lần nữa Xanh chứng minh cho bạn với một cái đề bài cực kỳ thú vị. Tiên Xanh sẽ sử dụng một số tiền là 4.000 đô la để giúp các bạn hình dung nếu một trader họ có 5 yếu tố như sau. 1 là tư duy, 2 là phương pháp kỹ năng, 3 đó là một kế hoạch tốt, 4 là quản lý vốn, họ có một cái kỹ năng quản lý vốn tốt, và 5 đó là họ có cái tâm lý vững vàng trên thị trường, thì họ có thể kiếm được tiền. Và số tiền họ kiếm được là tối thiểu 15 triệu từ số vốn 100 triệu. Và 15 triệu mỗi tháng này thì Tiên Xanh sẽ làm khó bản thân mình hơn. Đó là nếu đặt ra đề bài là 1 tháng thì Xanh chỉ cần nửa tháng, và nếu đặt ra đề bài là 15 triệu mỗi tháng thì Xanh sẽ làm gấp 5 lần điều này. Nghĩa là Xanh phải kiếm được khoảng đâu đó là 70 triệu mỗi tháng thì mới tương xứng. Đúng rồi, bởi vì mình là người chuyên nghiệp rồi mà mình hướng dẫn người ta thì đương nhiên mình phải làm tốt hơn gấp 5, gấp 10 lần. Thì trong đề bài ngày hôm nay Xanh sẽ giảm thời gian xuống còn 1/2, và Xanh sẽ tăng cái độ khó lên gấp 5 lần. Bạn thấy đó, đôi lúc ta try 1 ngày, 2 ngày hoặc 1 lệnh, 2 lệnh thì chúng ta có thể đạt được điều này nhờ sự may mắn. Nhưng nếu ta try liên tục trong vòng nửa tháng, hãy nhớ rằng cái từ khóa khó ở đây là bạn phải try liên tục trong vòng nửa tháng, và bạn phải mở hàng chục lệnh chúng ta phải mở xuyên suốt trong quá trình đó hàng chục lệnh, chứ không phải là 1, 2 lệnh ăn mai. Thì Xanh sẽ chứng minh cho bạn là một trader nếu họ có kỹ năng họ có thể làm được, và trên thế giới rất nhiều người đã làm được, nhưng các bạn chưa thấy nên các bạn chưa tin. Và đương nhiên rồi, nếu mà họ làm được họ cũng không có dạy gì họ chia sẻ cho các bạn, bởi vì họ hỏi rằng động cơ nào và lý do gì để họ chia sẻ đến bạn, bởi vì đây là cái miếng cơm của họ mà. Đương nhiên đất nước chúng ta thì là một đất nước đang trong giai đoạn phát triển, và các bạn còn chưa biết đến cái nghề này và các bạn cho rằng nó là nghề cờ bạc. Đương nhiên Xanh đồng ý, nhưng Xanh cũng mong rằng các bạn sẽ nhìn nó trên một góc độ khác. Những người khác họ đang kiếm được tiền, và kiếm được tiền một cách chân chính, họ không lừa lọc ai cả, họ kiếm được tiền trên thị trường và trên chiếc máy tính của mình. Và nếu đơn giản hơn, chúng ta có thể gói gọn cái doanh nghiệp của mình và đi khắp nơi bằng một chiếc điện thoại cũng có thể làm được. Vậy thì Xanh làm nó như thế nào? Mời các bạn theo dõi và theo chân của Xanh ha. Đây là tài khoản của Tiên Xanh, và Xanh sẽ chia sẻ cho bạn quá trình mà Xanh bắt đầu như thế nào, Xanh đã try những thị trường nào, và Xanh try hàng chục lệnh khác nhau. Vì vậy Xanh sẽ lấy ra khoảng 5 đến 7 lệnh tiêu biểu để Xanh chia sẻ cho bạn là: thứ nhất, Xanh phân tích thị trường như thế nào;
thứ hai là Sanh đã vào lệnh ra sao, và thứ ba là kết quả mà Sanh đạt được thì có tương xứng với những gì mà Sanh đã làm hay không. Và các bạn biết đó, khi các bạn xem những video của Sanh thì Sanh đề cao 3 yếu tố: một là mình phải làm thực tế, hai là mình phải có kết quả thực tế, và ba là mình phải có phương pháp tư duy thực tế mà mọi người có thể học được hoặc sao chép được. Đây là một tài khoản mà Tiên Xanh đã nạp vào số vốn là 4.000 đô la, và Xanh bắt đầu giao dịch từ ngày 3 tháng 3 năm 2025, và ngày hôm nay thì chúng ta đang ở khoảng thời gian cũng đã là hơn 10 ngày rồi, và Xanh sẽ cho các bạn xem ha, là ngày hôm nay chúng ta đang ở khoảng thời gian nào. Mình sẽ mở lịch lên, mở cái lịch để các bạn đảm bảo là khoảng thời gian này mình không nói dấu. Đây là ngày 15, và thì Xanh đã bắt đầu được khoảng xấp xỉ là 12 đến 13 ngày giao dịch rồi. Điều đó có nghĩa là Xanh đã giao dịch được gần 2 tuần, và chúng ta hãy cùng nhau xem thử là trong vỏn vẹn 2 tuần hay là nửa tháng vừa qua thì Xanh có kết quả gì, nó có đạt được giống như những gì mà Xanh đã nói cho các bạn hay không. Số tiền mà Xanh nạp vào tài khoản là 4.000 đô la, và đây là tài khoản tại sàn FX Pro. Sàn thì cung cấp cho Xanh một cái số tiền bonus là 1.000 đô la, nhưng mà Xanh không sử dụng đến nó. Các bạn có thể nhìn thấy là số dư tài khoản là 7.000, nhưng mà số dư tức thời là 8.000, là nguyên nhân có 1.000 đô la tiền bonus. Đó là loại tài khoản promo, tức là tài khoản khuyến mãi, thì họ khuyến mãi cho mình 1.000 đô, nhưng mà Xanh thì không xài. Giờ Xanh sẽ mở tài khoản này cho các bạn xem. Các bạn có thể thấy đây là tài khoản MT5 và có số MT5 là số đuôi 802. Mình sẽ mở trên web terminal để các bạn xem được hệ thống giao dịch của Tiên Xanh thì nó có vận hành một cách hiệu quả hay không. Giờ chúng ta sẽ xem phần tổng quan trước khi mà các bạn xem được những cái phần chi tiết, thì chúng ta sẽ xem tổng quan ha. Hiện tại thì Xanh đang giữ một vài lệnh ở trên thị trường, bạn có thể nhìn thấy ở đây. Xanh đang có một vài lệnh đang chạy trên cặp tiền là Solana. Đây là một đồng coin, và Xanh có khoảng đâu đó là 5 đến 6 lệnh, và cái khối lượng của nó cũng nho nhỏ thôi, chỉ có vài coin à. Xanh đang có một cái mức lợi nhuận thì xấp xỉ là vài trăm đô la, khoảng là 250 đô la, và đây là mục tiêu mà Xanh mong muốn. Bởi vì nếu các bạn có 4.000 đô và mỗi ngày các bạn kiếm được xấp xỉ là 200 đô, điều này có nghĩa là bạn đang kiếm được 5% lợi nhuận mỗi ngày, và đây là kết quả rất là tốt. Đương nhiên ở trên phần mềm này thì các bạn sẽ không thể nào xem được lịch sử hàng ngày, bởi vì lịch sử hàng ngày thì nó sẽ hệ thống như sau. Mình sẽ tắt cái này ha, tắt các lệnh đang mở này đi để các bạn có thể xem được cái lịch sử. Phần lịch sử này là phần try và transaction, nghĩa là bạn sẽ nhìn thấy tất cả lịch sử giao dịch của Sun và tất cả cái hồ sơ mà mở lệnh, đóng lệnh, cũng như là cái khoản tiền bonus nó ra nó vào như thế nào, thì các bạn sẽ nhìn thấy từ trên xuống dưới rất là nhiều. Và nếu kéo như này thì nhiều bạn sẽ khó để mà nắm bắt kịp và biết được ngày nào giao dịch ngày nào không. Nhưng nếu các bạn hãy nhìn vào ở bên bên trái màn hình, các bạn sẽ thấy các ngày tháng giao dịch là từ ngày 4 tháng 3 mình bắt đầu mở các lệnh. Và các lệnh này thì đây là một cái loại tài khoản đặc biệt, nên các bạn sẽ thấy là khi Xanh mở các lệnh thì nó sẽ bắt đầu hiện là mua, sau đó khi mình chốt lời thì nó lại hiện là bán, và ngược lại. Nếu mình mở một lệnh ở chiều A thì nó sẽ hiển thị là chiều B, và khi mình đóng lệnh thì nó mới hiển thị là cái lệnh chốt lời. Nên bạn nhìn ở đây thì có một số cái nó làm cho bạn hơi rườm rà và khó khó làm quen hơn nếu chúng ta sử dụng MT4 hoặc là các phần mềm khác, ta sẽ dễ đọc và dễ nắm bắt hơn. Còn chỗ này thì bạn lúc nhìn thấy đô la, lúc nhìn thấy euro, lúc thì thấy CAD, nên là các bạn thấy nó hơi rườm rà đúng không? Nếu mình try thì nó sẽ hơi khó nhìn. Tuy nhiên các bạn đừng quá quan tâm ở phần này, bởi vì chúng ta sẽ nhìn nó ở trên thiết bị điện thoại mà Sơn sẽ sắp chia sẻ đến bạn trong ít phút nữa thôi. Sơn sẽ chia sẻ cho bạn cái màn hình điện thoại, bạn sẽ dễ nhìn hơn ha. Rồi chúng ta sẽ bỏ qua phần này. Phần hồ sơ này thì tạm thời Sơn sẽ bỏ qua. Sơn sẽ cho bạn xem cái phần hiệu suất. Hiệu suất thì các bạn có thể nhìn thấy là trong một tháng vừa qua Sơn bắt đầu giao dịch từ ngày 3 ngày 3 tháng 3 thì chúng ta đến thời điểm này thì đạt được lợi nhuận là 2.662 đô. Mức profit mà Sơn có như sau. Profit tức là lợi nhuận thì Sơn có là 56%, các lệnh có lợi nhuận và 43% các lệnh thua lỗ. Có một cái khoản ở đây thì các bạn có thể nhìn thấy là tất cả các lệnh thì tổng lời và tổng lỗ, rồi các mức hiệu suất như thế nào bạn có thể nhìn đây, và hầu như là 76% các lệnh của Sơn là gì trên thị trường và 76% các lệnh của Sun là giao dịch thị trường vàng, và khoảng đâu đó là 25% sẽ giao dịch trên các thị trường khác nhau như là dầu, các đồng tiền, Bitcoin hoặc là một số cái thị trường linh tinh.
Rồi, đó là hồ sơ lịch sử, và đương nhiên là trong quá trình trade thì Xanh chưa bao giờ để cho thị trường âm vào vốn. Có một số lệnh giao dịch thì khối lượng lớn, vì vậy thì gặp những cái khoảng thời gian biến động nên giá cũng đi lên đi xuống, và Xanh chỉ đơn giản là bị âm vào cái khoản lợi nhuận chứ không bị âm vào bất kỳ đồng vốn nào. Và nguyên tắc của Xanh là không bao giờ để cho đồng vốn của mình bị âm. Hãy nhớ nguyên tắc của Xanh là không bao giờ để vốn bị âm. Lợi nhuận có thể đến và đi, có thể lúc nó có lời hoặc có thể nó lúc nó đang thua lỗ, nhưng chúng ta phải luôn luôn là bảo toàn vốn. Và Sun sẽ chia sẻ cho bạn một cái chuỗi hành trình kéo dài đâu đó là 5 đến 7 video, bởi vì trong quá trình săn trôi thì rất rất là nhiều lệnh, và mỗi lệnh có lệnh ngắn lệnh dài và không thể nào chia sẻ hết cho bạn, bởi vì chúng ta mở hàng trăm lệnh đã trôi qua, nên Sun chỉ lấy được cho bạn những cái lệnh nào mà Sun phân tích, Sun chia sẻ kế hoạch cho bạn ha. Thậm chí là các bạn hỏi Sun là tại sao Sun đang giữ một số lệnh của Solana, thì ở đây Sun cũng phân tích luôn. Đây, mình có cái mô hình đây là mô hình giao găm, và mô hình này được tạo ra từ các vị trí đáy. Bạn có thể nhìn thấy ở đây ta có hai đáy, một và hai. Đơn giản giá giảm xuống bao nhiêu mình mua lại những nhiều. Tại sao lại tham gia vào Solana mà không có những đồng coin khác? Bởi vì Solana cung cấp đòn bẩy lớn hơn 10 lần. Điều đó nghĩa là cá mập có thể là thao túng giá được, còn những cái đồng coin mà cung cấp đòn bẩy quá thấp thì đám đông sẽ không thể nào try, hoặc là họ sẽ không thể nào đặt cược all in với một số tiền nhỏ, nên cá mập cực kỳ khó săn. Và việc của săn là chỉ sử dụng những cái mô hình bẫy giá trên những cái đồng coin hoặc những thị trường nào cung cấp đòn bẩy lớn và đám đông lớn mà thôi. Nên đây là lý do mà tại sao Sinh mở trên Solana. Và thời gian gần đây nữa thì Sinh cũng giao dịch trên đồng BNB. BNB là một đồng coin dạng tốt, và chúng ta cũng thấy mô hình tương tự, nhưng khác nhau là BNB thì đã chốt lời rồi, nó đã có rao nấy đạt qua và vượt qua ngưỡng TB mà Tiên Xanh đề ra, thì nó cũng đã có, và Sinh cũng có gì ở đây, nhưng mà Sinh không chốt lời được bởi vì cặp này nó đi lên đi xuống lâu quá. Lúc mà Sinh vào lệnh thì mình vào ở khoảng này và nó đi lên đi xuống mấy lần luôn, hai ba lần, làm cho mình bị lỗ. Rồi khi mà lỗ thì mình lại cắt cắt xong rồi lại vào vào xong nó lại quay lên quay xuống, mình cảm thấy khó chịu với lệnh này. Và trong khoảng thời gian giá di chuyển khó chịu kéo dài khoảng là 2 đến 3 ngày thì Sinh đã quyết định thôi lệnh này là không bao nhiêu cả, và giá cũng đã đi quá xa, đồng nghĩa việc là mình cũng không thể nào theo đuổi một lệnh mình đi ra khỏi nguyên tắc của mình. Nguyên tắc của chúng ta là giao dịch và giữ các lệnh trong vòng 2 ngày, và nếu trong vòng 2 ngày chúng ta đã vào rồi chúng ta thoát, chúng ta vào đã thoát, thì điều đó nghĩa là thị trường này đã hết hạn sử dụng và chúng ta sẽ không nên tham gia nữa. Đây là lý do mà tại sao Sun có vào trên thị trường BNB, nhưng đến thời điểm này thì không có lợi nhuận bao nhiêu. Rồi mình đã chia sẻ cho bạn về những lệnh hiện tại, và Sun sẽ chia sẻ cho bạn về những lệnh trong quá khứ. Hy vọng rằng những gì mà Sun sắp chia sẻ đến bạn để tạo cho bạn sự hứng thú, và bạn thấy được là Sun kiếm tiền không phải là dựa trên những cái điều vô căn cứ hay là một vài lệnh may mắn, mà Sun try hàng trăm lệnh khác nhau, và các lệnh thì đều có những cái hệ thống logic để chúng ta có thể là vào lại giữ lại. Và cũng có những lúc không phải là thị trường đẹp nhưng mà xanh vẫn liên tục vào lại, và bạn thấy đó, tất cả các ngày xanh đều có lại ở trên thị trường. Rồi mời các bạn theo dõi. Xin chào các bạn và các anh chị, chúng ta sẽ tiếp tục quay trở lại với các giao dịch của Tiên Xanh. Ngày hôm nay là ngày thứ ba và Tiên Xanh đang có một mẫu hình ở trên thị trường vàng mang tên mẫu hình vùng tối. Chúng ta thấy lúc thị trường mở cửa vào khung thời gian mùa hè là vào 5 giờ sáng, và nếu chúng ta ở khung thời gian mùa đông và mùa xuân sẽ là 6 giờ, thì thị trường bắt đầu mở cửa vào mức giá 2.889 và đã giảm xuống mức giá là 2.881, nghĩa là khoảng giá di chuyển giảm khoảng đâu đó là 8 giá. Và nhiệm vụ của Tiên Xanh là trong trường hợp này đã có nến xanh đóng cửa nằm trên mức giá mở cửa. Hãy lưu ý nè, nến xanh là chúng ta có vào khoảng thời gian 8 giờ, và mức giá mở cửa được lấy mốc là mức giá 2.889 khi thị trường ngày hôm nay bắt đầu hoạt động vào khoảng thời gian 5 giờ sáng. Và chúng ta sẽ thiết lập các lệnh mua như sau. Ta sẽ mở hai lệnh mua. Tại sao không phải là ba? Bởi vì mẫu hình này, thứ nhất là mô hình không phải là một mô hình đẹp, bởi vì vị trí đáy trùng khớp với các rau nến vào ngày hôm qua. Tiếp theo chúng ta thấy ở đây là một nến phần thân, nó cũng là phần thân nhỏ hơn phần rau, vì vậy mẫu hình này nếu ta mua lên thì xác suất thành công nó sẽ giảm xuống, bởi vì các lý do: một là trùng với đáy cũ, hai là nến chưa phải là nến thân dài mặc dù nó vẫn là nến xanh. Rồi, và Tiên Xanh bắt đầu tiến hành mua ở trên tài khoản này, và để chứng minh cho các bạn tài khoản của Tiên Xanh thì chúng ta chỉ cần một số vốn nhỏ là xấp xỉ 4.000 đô la thì chúng ta có thể kiếm được mức lợi nhuận tương ứng là 15 triệu đồng mỗi tháng. Và ở đây Tiên Xanh đang thực hành cho các bạn xem. Mình sẽ sử dụng cái phần mềm là Web Terminal.
để cho các bạn xem về tài khoản này và cách nó hoạt động như thế nào. Các bạn có thể thấy ở đây là tài khoản của Danh thì đang có số vốn là thực tế là 6.023 đô la, còn cái số tiền là 981 này chỉ là số tiền credit và chúng ta sẽ không tính. Danh đã bắt đầu từ số vốn 4.000 đô và ngày hôm nay thì đã lên được 6.000 đô la, tức là chúng ta đã tăng lên được khoảng 50%. Chúng ta sẽ giao dịch trên thị trường vàng anh chị ha. Chúng ta sẽ tiến hành vào ở trên thị trường vàng để mở các lệnh mua. Đương nhiên rồi, đây là cái nền tảng MT5 và Sẵn cho rằng nhiều bạn sẽ không nhìn quen, vì vậy Sẵn sẽ sử dụng một thiết bị trên điện thoại để có thể vào lệnh, nó sẽ dễ hơn cho thao tác vào lệnh, cũng như anh chị chỉ cần quan sát thấy là đã có lệnh được mở. Sẵn sẽ vào trên thị trường vàng tiến hành mua hai lệnh với khối lượng là 0.02. Sẵn đã mở lệnh mua thứ nhất, bạn có thể nhìn thấy ở bên dưới góc màn hình này. Sẵn đã có một lệnh. Bây giờ Sẵn tiếp tục mở lệnh mua thứ hai và là Sẵn đã có hai lệnh mua sẽ đã thao tác bằng chính chiếc điện thoại của mình để nhanh chóng hơn. Và chúng ta sẽ nói lại một lần nữa về kế hoạch trên thị trường vàng như sau. Thì nếu ta mua ở mức giá hiện tại là khoảng 2.890, chúng ta sẽ kỳ vọng chốt là về khoảng giá như sau. Khoảng nhóm ta chốt là khoảng 2.897. Phương pháp ta sử dụng là phương pháp vùng tối. Cách chúng ta quản lý vốn là ta vào hai lệnh, bởi vì trong mô hình này thì lợi nhuận nó ở mức độ là tương đối, nhưng xác suất thắng bị giảm xuống từ 9% giảm xuống còn khoảng đâu đó là 70%. Có hai lý do trừ 20% tỷ lệ thắng là bởi vì thứ nhất, giá chạm rau nến cũ vào ngày hôm qua, và lý do thứ hai là mô hình nến chưa phải là mô hình nến thăng dài, nó là một mô hình nến xanh nhưng có phần rau bên dưới dài, rất dài. Rồi chúng ta đã có được kế hoạch để vào lệnh, và trong trường hợp này các bạn sẽ cùng theo trang của Xanh để xem thử là Xanh có kiếm được lợi nhuận theo phương pháp vùng tấu hay không. Rồi thì Xanh xin hẹn gặp lại các bạn ở phần video kết quả. Bye bye. Mến chào các bạn và các anh chị đã quay trở lại với phần video kết quả. Chúng ta có thể nhìn thấy là sau vỏn vẹn chưa đầy một tiếng đồng hồ thì Tiên Xanh đã có được mức kỳ vọng mà Xanh mong muốn. Thị trường đã di chuyển lên mức giá là 2.898 và hiện tại đang có khả năng là rút rau. Vì vậy Xanh cần phải đóng các lệnh giao dịch của mình, và mình sẽ truy cập trở lại vào tài khoản mà lúc nãy Xanh đã mở lại, các bạn có thể xem được kết quả các bạn ha. Và đây đó, hiện tại thì Xanh đang ở khoảng thời gian là 9 giờ 30 phút sáng và Xanh chỉ mở lại vào khoảng thời gian 8 đến 9 giờ. Thì trong vỏn vẹn nếu thị trường đi ổn định thì vỏn vẹn 1 đến 2 tiếng đồng hồ thì chúng ta có thể kiếm được lợi nhuận. Còn những ngày bình thường thì Xanh sẽ kiếm được lợi nhuận sau khoảng thời gian là từ 4 cho đến 5 tiếng đồng hồ. Trễ lắm thì đến tầm 5 đến 6 giờ sáng, sorry mọi người, là 5 đến 6 giờ tối thì Xanh cũng sẽ đóng những lệnh giao dịch của mình. Và đây là một công việc để chúng ta có thể tạo ra lợi nhuận hàng ngày, và Xanh vừa đóng đi những lệnh mà Xanh đã mở trong buổi sáng hôm nay. Hai lệnh, mỗi lệnh thì đạt được lợi nhuận là xấp xỉ hơn 130 đô, hai lệnh thì được khoảng là 260 đô. Đây là số tiền đủ để Xanh có thể là sinh hoạt trong một ngày, và Xanh tin chắc rằng nếu các bạn là một người bình thường với số tiền vốn nho nhỏ là 4.000 đô, các bạn cũng sẽ tạo được một mức thu nhập để đủ sống. Và hy vọng rằng qua những chia sẻ này bạn thấy rằng việc giao dịch của Tiên Xanh là có logic, có cơ sở và hoàn toàn khoa học thực tế. Rồi, Tiến Xanh xin cảm ơn các bạn, và chúng ta sẽ đến với những phần video nối tiếp để các bạn có thể thấy được là không những một tuần mà chúng ta có thể kéo dài thành 2 tuần thì chúng ta có thể kiếm được bao nhiêu các bạn ha. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại. Mấy chào các bạn và các anh chị đã quay trở lại. Trong video ngày hôm nay chúng ta lại tiếp tục trong hành trình của Tiên Xanh Pride kiếm tiền hàng ngày, để chứng minh rằng nếu chúng ta chỉ cần một số vốn nho nhỏ là xấp xỉ 4.000 đô la, chúng ta có thể kiếm được một tháng với số tiền lợi nhuận là 15 triệu. Và để tăng tốc quá trình này lên thì Tiên Xanh đã ép mình không phải một tháng mà chỉ trong vòng một tuần thì Xanh phải sử dụng các phương pháp săn cá mập, và mục tiêu của Tiên Xanh là phải kiếm được 15 triệu đồng. Và đương nhiên là nếu mà Xanh kiếm được số tiền này thì Xanh cũng sẽ dành tặng cho các bạn tham gia chương trình offline. Đây là một món quà nhỏ. Vậy thì Xanh sẽ sử dụng phương pháp gì, cách thức nào thì mời các bạn hãy tham khảo video ngày hôm nay. Trong video ngày hôm qua bạn biết rằng Xanh đã giao dịch trên hai thị trường là thị trường vàng với phương pháp mang tên là phương pháp vùng tối. Chúng ta mua lên và Xanh đã kiếm được một khoản lợi nhuận nho nhỏ bằng cách mua khi nhìn thấy mô hình vùng tối giá giảm xuống bao nhiêu, chúng ta mua lên và chúng ta chốt là ăn được một ít, sau đó chúng ta sẽ thoát ra. Ngoài ra ở đây thì chúng ta có một cái mô hình lớn, rất là lớn ở trên khung thời gian lớn hơn là khung thời gian H4.
Và với cái khung thời gian này thì chúng ta có thể nhìn thấy mô hình rất rõ ràng trên H1 và cả H4, vì vậy chúng ta có thể mua và nắm giữ lâu dài. Tuy nhiên vì chiến lược của Thiên Xanh là mua và nắm giữ trong ngắn hạn nên Xanh sẽ không triển khai kế hoạch là sẽ giữ lệnh này, và Xanh đã đóng lệnh sớm trong ngày hôm qua rồi. Tiếp tục là trong ngày hôm qua Xanh cũng nói cho bạn về lệnh Bitcoin và giá cũng đã đúng theo kế hoạch của Thiên Xanh là tăng lên. Tuy nhiên chiều hướng tăng này thì bắt đầu xảy ra vào lúc 23 giờ tối. Điều này có nghĩa là từ khoảng thời gian Xanh mở lại đến lúc mà thị trường nó lên xuống và đi về đúng cái mức mà Xanh đang tìm kiếm là khoảng 82.500 thì đúng về giá này. Thì lúc đó thì giá đi xoay quay là một, thứ hai phải vào phiên Mỹ và thứ ba là phải giữ lệnh qua đêm. Chính vì vậy ở khoảng thời gian là 10 giờ tối cho đến 11 giờ tối thì Xanh đã đóng tất cả lệnh và hủy lệnh trên thị trường Bitcoin. Và lệnh này thì đương nhiên là về phân tích và chờ đợi kỳ vọng tất cả các kế hoạch đều chính xác, nhưng mà về thời điểm vào lệnh cũng như là cái sự ủng hộ thị trường thì không có, nên lệnh này thì Xanh có lỗ nhẹ một ít trên tài khoản của mình. Và một lệnh nữa trong ngày hôm qua mà Xanh có tham gia vào thị trường đó là lệnh mua, và mô hình mà Xanh mua đó chính là cặp EG. Xanh sử dụng mô hình giao găm và mua lên đơn giản như sau. Chúng ta có thể nhìn thấy là một cặp tiền chéo, ta có thể sử dụng khung thời gian H1 hoặc H4. Chúng ta có các vị trí đáy xuất hiện ở đây, vị trí đáy thứ nhất và vị trí đáy thứ hai. Ngoài ra chúng ta có thể thấy là tại các vị trí phá vỡ này có nến đỏ thân dài giảm xuống. Kết hợp với phân tích tâm lý, ta nhìn thấy ở bên dưới này có một vị trí đáy, tuy nhiên giá chưa chạm đáy đã tăng lên. Điều này chứng minh rằng chỗ này sẽ là vị trí của cá mập, chỗ này sẽ là vị trí cá mập. Vì vậy thì Xanh quyết định là chúng ta có thể mua lên ở đây. Và cũng như lệnh Bitcoin thì lệnh EG thì tới khoảng thời gian là tầm 1-2 giờ sáng mới chạy mạnh, và bắt đầu tăng giá mới tới TP. Tuy nhiên là khoảng thời gian 10 giờ tối thì Xanh cũng gồng và Xanh chờ thị trường nó ráng lên tới TP, mà nó chưa lên tới TP. Mà đến khoảng 10 giờ tối, đến khi mà phiên Mỹ 9 đến 10 giờ tối là lúc mà phiên Mỹ nó mở cửa, thì Xanh cũng ráng lắm là để gồng lại. Nhưng mà đến cái khoảng thời gian phiên Mỹ Xanh cũng phải đóng. Thì lệnh này thì Xanh không đạt được TP như lợi nhuận như kỳ vọng mình kỳ vọng là sẽ kiếm được một khoản lợi nhuận lớn, nhưng mà ở đây thì mình chấp nhận ăn ngắn và đóng lại đi ngủ, ngày mai mình mở lệnh mới. Bạn thấy đó, đôi lúc chúng ta có một kế hoạch và kế hoạch nó yêu cầu rằng bạn phải giữ lệnh trong một khoảng thời gian từ ngày này sang ngày khác, và bạn có thể chọn là giữ nó. Nhưng nếu giữ nó thì có thể giấc ngủ của bạn không ngon. Vậy thì bạn chọn một giấc ngủ ngon hay là chọn kiếm được nhiều lợi nhuận? Thì với Tiên Xanh thì Xanh chọn là mình có một giấc ngủ ngon, bởi vì chúng ta try thì hôm nay không try thì mai cũng try, mà hôm nay không kiếm được lợi nhuận nhiều thì ngày mai mình cũng có thể kiếm được lợi nhuận nhiều, không sao cả ha. Vậy thì Xanh ưu tiên là những cái gì phục vụ cho đời sống của mình trước. Còn các bạn là những người mới thì các bạn có thể là chọn ưu tiên cho tiền bạc thì các bạn có thể giữ, còn với Tiên Xanh thì ưu tiên cho cái giấc ngủ của mình, nên Xanh đóng và Xanh cũng kiếm được lợi nhuận tạm thôi chứ không phải là cao ở lệnh này. Và chính vì Xanh đã đóng tất cả các lệnh để thoát ra thị trường, giữ các nguyên tắc của mình và cho mình sự thoải mái để bắt đầu lại ngày hôm sau. Nên hai thị trường đó là thị trường Bitcoin và thị trường EG thì mình bỏ lỡ. Rồi, ngày hôm nay thì Xanh đang tham gia vào những thị trường nào tiếp theo? Xanh đang tham gia vào một số thị trường như sau, đó là mua vàng. Tuy nhiên với thị trường vàng thì Xanh thấy là cái mô hình mua lên này nó cũng đã đi đến cái ngưỡng TP. Cụ thể như sau, chúng ta có thể nhìn thấy ở đây một chút và giá lên tới này. Chúng ta đã chạm được ngưỡng TP của thị trường vàng và giá đang điều chỉnh xuống. Hiện tại thì nó tạo hai đáy tăng lên và nó cũng đang nhấp nhô tăng tăng giảm giảm. Tuy nhiên nếu ta mua lên thì ta sẽ gặp cái mức giá là 2.924. Đây có thể là một vùng giá không tốt lắm, vì vậy thì Xanh sẽ cân nhắc là với mô hình trên thị trường vàng thì Xanh chỉ mua lên thì cũng chỉ ăn ngắn mà thôi, không có dám giữ dài. Bởi vì chúng ta có rạng sáng hôm nay là lúc 6 giờ sáng thị trường bắt đầu mở cửa thì giá giảm, và bây giờ thì giá đã có một nến xanh thân dài đóng cửa nằm trên vùng cản, chúng ta có thể mua lên. Và trong kế hoạch mua này thì xanh đang có khoảng là 3 đến 4 lệnh, thì xanh có kế hoạch như sau. Mình có thể mua lên và sau đó mình chốt lệnh ngắn ở khoảng là 2.923, 23 cho đến là 25, và chúng ta sẽ giữ một nửa lệnh của mình sẽ chốt ở khoảng 2.933. Đây là kế hoạch của mình trong ngày hôm nay. Rồi, ngoài ra thì mình đang có một thị trường nữa là cặp cặp u cạc này thì Xanh thấy rằng từ ngày đầu tuần, từ ngày thứ hai thì giá mở khoảng gap, và sau đó thì chúng ta có thể thấy khoảng gap rất là rộng đó, giá đi lên và đi xuống quét hai đầu. Chúng ta hãy vẽ cái vùng biên của khoảng gap này và trừ độ lệch giá, chúng ta sẽ tính được là giá lên và xuống bao nhiêu. Ở đây thì Xanh sẽ tính một cách là ước chừng cho các bạn xem xem thử này. Chúng ta hãy tính thử là giá đi xuống được một khoảng bằng x thì nó sẽ đi lên một khoảng bằng chính bản thân đó. Ở đây mình vẽ cái hộp đặt này phía trên,
bạn thấy là cái khoảng giá tăng lên thì cũng tương đối bằng ít. Vậy nó lại xuống bao nhiêu, lại bao nhiêu và quanh trở về lại giá ban đầu. Vậy thì điều này cho chúng ta biết rằng là thị trường nó đang ở trong cái vùng là quét hai đầu và nó đã hoàn thành xong cái việc quét, bây giờ nó phải có xu hướng. Thế thì nó sẽ tăng hay giảm, thì theo góc nhìn của Tiên Xanh thì Xanh hỏi là ai là người có trước. Thì Xanh thấy thứ nhất xu hướng tăng là xu hướng có trước, thứ hai là vùng này có một đáy cũ, đây có đáy cũ, thì vậy thì vị trí này có trước, vị trí mua có trước. Vậy thì nếu có những người mua có những người bán thì Xanh hỏi là ai là người có trước và ai là người chơi cuối cùng. Thì trong chiều hướng này Xanh thấy là người mua trong buổi sáng ngày hôm nay là người chơi cuối cùng và người mua cũng là người có trước. Vậy thì giá sẽ có xu hướng là giảm. Điều kiện để chúng ta có thể bán đó là thị trường của cặp u cạc này sẽ có nến màu đỏ thân dài đóng cửa bên dưới vùng cản. Thì lúc nãy Xanh cũng đã vào sẵn một vài lệnh ha, vào sớm một vài lệnh thôi. Ở đây thì giá là giá lúc 6 giờ sáng ngày hôm nay ha, và Xanh sẽ cần có nến thân dài đóng cửa bên dưới là 14382. Nếu giá có nến thân dài đóng cửa vùng dưới ở bên dưới này thì Xanh sẽ giữ các lệnh bán. Trong trường hợp là thị trường rút rau và delay không có nến thân dài, chỉ có nến doji, thì Xanh sẽ giảm khối lượng hoặc cắt bỏ các lệnh bán của mình trên cặp UCAD. Rồi, vậy thì kế hoạch ngày hôm nay của Thiên Xanh đó là Xanh sẽ mua trên thị trường vàng và bán trên thị trường tiền tệ UCAD. Đây là hai kế hoạch của Thiên Xanh và các bạn sẽ cùng theo chân của Xanh để xem tức là Xanh có lợi nhuận hay không ha. Rồi, Thiên Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong phần video kết quả. Vào ngày cuối tuần thì Tiên Xanh có giao dịch gì hay không? Ngày hôm nay thì Xanh chia sẻ đến bạn một mô hình mà Xanh sử dụng để giao dịch vào tất cả các ngày trong tuần, đó là mô hình nhịp điệu thâu miên. Mô hình nhịp điệu thâu miên và một mô hình nữa có tên là mô hình giao găm là các mô hình có thể sử dụng liên tục ở trên nhiều thị trường và trên nhiều khung thời gian khác nhau, kể cả thứ Bảy và Chủ nhật. Đây là hai phương pháp đơn giản, dễ sử dụng và mạnh mẽ trên đa thị trường. Ngày hôm nay thì Xanh sẽ áp dụng để chia sẻ cho các bạn ở trên thị trường Bitcoin. Chúng ta hãy cùng nhau quan sát một mô hình mà Xanh sẽ lập kế hoạch để bán ở trên thị trường này. Chúng ta sẽ nhìn thấy khi chúng ta di chuyển ở một khung thời gian đủ rộng để quan sát, đó là khung thời gian hắc mộc, chúng ta sẽ nhìn thấy một mô hình như sau. Ở đây Xanh vẽ một đường chéo nối từ vị trí đáy thứ nhất nối đến vị trí đáy thứ hai và nối đến vị trí đáy thứ ba. Tuy nhiên, làm thế nào để chúng ta vẽ được một đường chéo chính xác, bởi vì tính sai lệch của các vị trí đáy nguyên nhân đến từ các rau nến sẽ làm cho mô hình của chúng ta có khả năng không chính xác. Vậy thì làm cách nào để ta vẽ được cái đường thẳng chính xác? Vậy thì Xanh sẽ sử dụng một cách như sau. Thứ nhất, Xanh sẽ nối ở điểm đáy đầu tiên bằng một vị trí giá đóng cửa. Tiếp theo, chúng ta sẽ có nhiều vị trí đáy liên tục ở những mức giá cao hơn. Chúng ta sẽ di chuyển, và trong quá trình chúng ta di chuyển, chúng ta điều chỉnh đường chéo này làm thế nào để 3 vị trí đáy thì có ít nhất 2 điểm đi qua mức giá đóng cửa. Điều này chúng ta sẽ kéo như sau. Chúng ta kéo như này. Vậy thì ta có vị trí đáy thứ nhất ở khoảng giá 78.600 và vị trí đáy thứ hai ở khoảng giá 82.700 là hai vị trí có giá đóng cửa. Tiếp theo vị trí đáy thứ ba chúng ta có ở đây là khoảng giá 80 xấp xỉ 85.000 tròn, thì chúng ta có một vị trí giá thấp nhất được tạo ra bởi rau nến đỏ. Và ở đây thì chúng ta cũng có một mô hình nữa, là một cái vị trí giá chạm. Tuy nhiên vùng này thì hầu như giá đi ngang và không hề có dấu hiệu nào để chúng ta có thể là vẽ được một vị trí đáy thứ tư cái chỗ này thì không thể nào là đáy thứ tư được, nó chỉ là một vùng giá đi ngang mà thôi. Vậy trong mẫu hình này thì Xanh biết rằng nhiều bạn đang sử dụng mô hình nhịp điệu thâu miên có thể bị sai ở điểm như sau. Khi các bạn kéo, các bạn có thể kéo như thế này, hoặc là các bạn kéo cái điểm của nó bị lệch hoặc các thông số bị lệch, thì ở đây có thể bạn sẽ không vào. Ví dụ nha, bạn sẽ không vào ở đây bởi vì bạn thấy rằng chỗ này chưa có nến đỏ thân dài nằm bên dưới vùng cản, bạn sẽ không vào. Nhưng giả sử bạn có một cách đo chuẩn hơn như thế này đấy, thì chúng ta sẽ thấy là đã có những cây nến đỏ nằm ở bên dưới đường trendline, nhưng đây vẫn chưa phải là nến đỏ thân dài. Hãy nhớ từ khóa thân dài. Chúng ta vẫn có các nến đỏ, nhưng đó là các nến có rau tương đối dài. Chúng ta hãy nhìn ở đây, ví dụ như cây nến này là cây nến đáng nghi ngờ nhất, đúng không ạ? Cây nến này ở vị trí con trỏ chuột của Xanh là lanh quanh ở mức giá 85-86 nghìn này.
thì chúng ta có một nén đỏ, tuy nhiên cái phần rao bên dưới nó vẫn dài gần bằng, sorry các bạn, không phải gần bằng mà nó dài bằng hoặc hơn một tí so với phần thân. Điều này có nghĩa là chúng ta vẫn chưa tìm được một nén thân dài thật sự ở trong mẫu hình này. Nhưng Tiên Xanh thì cho rằng nếu anh chị nào đang có ý tưởng bán thì chúng ta có thể lập một kế hoạch như sau. Đây là vùng xoay quay, vì vậy chúng ta không nên tham gia bán ở quanh mức giá là từ 85.900 cho đến khoảng là 86.300 là mức giá hiện tại. Chúng ta không nên tham gia vào vùng này, bởi vì chúng ta có thể gặp thêm những cái vùng rao ria và sideways. Nguyên nhân là chúng ta đang ở vào ngày cuối tuần, ngày thứ Bảy, Chủ nhật. Thì hiện nay thị trường Bitcoin là thị trường có kiểm soát, nên nó di chuyển không còn mạnh mẽ như cách đây 5 năm trước nữa. Anh chị biết đó, cách đây khoảng 5 năm trước, từ những năm 2017, 2018 thì hầu như thị trường Bitcoin rất là sôi động vào những ngày thứ Bảy và Chủ nhật. Nguyên nhân là bởi vì thời điểm đó thì Bitcoin nó chưa phải là một cái thứ gì đó cần phải hoặc là cần kiểm soát, đúng không ạ? Các chính phủ và những quốc gia thế giới họ không quá quan tâm về nó, bởi vì nó chưa ảnh hưởng gì nhiều và cái giá cả của nó cũng không cao và số lượng người FOMO cũng không đủ lớn. Tuy nhiên từ năm 2018 trở đi thì với cái sự tăng giá của Bitcoin và khi thị trường Bitcoin nó vượt lên cái mức là 20.000 rồi liên tục lập đỉnh là 50.000, 100.000 thì nó đã bị kiểm soát. Và khi nó đã bị kiểm soát và cái người kiểm soát nó là ngân hàng đứng ở phía sau. Các bạn có thể là không biết ngân hàng đứng như thế nào, nhưng chúng ta hiểu rằng Bitcoin là đe dọa đến hệ thống ngân hàng. Nếu Bitcoin không có sự kiểm soát thì cái hệ thống ngân hàng này, đúng không, nó có khả năng là phá sản. Chúng ta hiểu rất là nhiều cái lợi thế mà thị trường tiền điện tử mang lại mà thị trường ngân hàng bình thường nó không có. Thì trong trường hợp này, Bitcoin tồn tại là do người tạo ra nó, người nghĩ ra ý tưởng của nó là giới tinh hoa. Cái đó chúng ta phải đồng ý với nhau, chứ không phải là một cá nhân nào đó. Bởi vì nếu một cá nhân nào đó họ sẽ không đủ trí tuệ là một. Thứ hai, họ không thể nào tạo ra một thứ để nó có thể tồn tại. Anh chị biết đó, chúng ta đẻ một đứa con ra, đúng không ạ? Rồi chúng ta phải nuôi nó, mà nếu chúng ta không có tiền, chúng ta không có môi trường điều kiện thì chưa chắc gì chúng ta đã nuôi dạy nó thành người. Nói chi một thứ được sinh ra mà vốn dĩ người ta nói rằng đây là cái trò lừa đảo, đây là cái sản phẩm của rửa tiền, đúng không ạ? Thì đáng lẽ Bitcoin phải chết ngay từ lúc đầu. Nên Xanh nói các bạn, nếu không có chính phủ và cái giới tinh hoa tài chính đứng phía sau thì chắc hẳn Bitcoin đến ngày nay nó đã phá sản rồi. Thứ hai là Bitcoin nó đã bị kiểm soát và cái người kiểm soát của nó chính là giới ngân hàng đứng ở phía sau. Tuy nhiên các bạn chưa tìm ra được bằng chứng nên các bạn chưa tin, nhưng không sao cả. Xanh đồng ý là tất cả chúng ta có thể nói Bitcoin là cái thị trường tự do. Xanh đồng ý các bạn ha, nhưng không phải là không có kiểm soát đâu. Và tự do nó sẽ không bao giờ có, tự do thực chất là nó không bao giờ có ở trên thị trường tài chính ha. Thì đó là góc nhìn của mỗi người thôi. Còn với Tiên Xanh thì Xanh nói các bạn như thế này. Hiện tại chúng ta quay trở về với thực tại, đó là vào ngày thứ Bảy, Chủ nhật thì hầu như Bitcoin di chuyển rất là chậm, và cách đây 5 năm trước là di chuyển mạnh. Là nguyên nhân là từ khi nó tăng giá thì nó không phải là được đẻ ra bởi giới tinh hoa, không phải là chịu sự kiểm soát của chính phủ, và ở đây xin nói thẳng là chính phủ Mỹ. Và cuối cùng là đến thời điểm hiện tại là nó đã chịu sự giám sát của hệ thống ngân hàng. Đấy, chứ không là nó đe dọa hệ thống ngân hàng thì như thế nào? Các bạn hãy nghĩ về điều ở đây. Nên ở đây nếu giới ngân hàng không đứng ở phía sau thì chắc hẳn rằng là đến thời điểm này người ta sẽ không sử dụng ngân hàng nữa. Và Bitcoin này nó sẽ gọi là gọi là ưu thế của Bitcoin là chắc chắn nó lấn át các ngân hàng rồi. Nhưng mà tại sao là ngân hàng nó vẫn để Bitcoin tồn tại? Bởi vì Bitcoin là cái hệ thống chân rết ở phía dưới. Nên nếu sự tồn tại của Bitcoin giúp cho hệ thống ngân hàng tiếp tục tồn tại và kiếm được tiền thì tại sao không để Bitcoin tồn tại, đúng không? Và bây giờ câu hỏi là chúng ta hãy quay trở lại với các mẫu hình, các phương pháp. Thì trong trường hợp này chúng ta có thể bán hay chưa? Thì theo góc nhìn của Tiên Xanh thì ở đây chúng ta cũng có thể cân nhắc là bán một ít thôi. Chúng ta có thể mở một lệnh với khối lượng bằng 1/3 so với bình thường. Nếu ngày bình thường mà đánh là một lót thì giờ chúng ta có thể đánh là 0.3 lót ở vị trí này. Tuy nhiên bán ở vị trí này là một mức giá sideways và một thời điểm mà thị trường di chuyển không mạnh, nên chúng ta cần phải cân nhắc về sự rủi ro của thị trường. Đó là yếu tố mà mình muốn dặn các bạn. Và chúng ta lại nhìn vào trong mẫu hình. Thế thì ta phải kiểm tra thử là cũng đường chéo này và cũng mẫu hình này trên khung thời gian H1 để ra một quyết định là bán có khả năng thắng hay không. Chúng ta cần phải kiểm tra lại trên H4. Trên H4
anh chị có thể nhìn thấy ở đây ta có được vị trí giá đóng cửa, và vị trí giá thấp nhất. Trong trường hợp này chúng ta đã thoáng nhìn thấy có một nến đỏ, hãy lưu ý này, có một nến đỏ phần thân dài và phần giá đóng cửa nó đã xuống một tí và đã nằm bên dưới đường trendline một tí. Vậy trong trường hợp này chúng ta có thể cân nhắc là có thể bán được ha. Nó cũng gọi là hơi mang tính chất là 60-40. Tại sao xin gọi là 60-40? Bởi vì nó chỉ mới xuống một tí tì thôi, một tí tì. Thì cái ranh giới giữa việc là giảm giá và đóng nến nằm bên dưới vùng cản này thì nó quá là nhỏ, nên cái tỷ lệ thắng nó chưa được rõ ràng, và Sanh cũng không thể nào nói là giá nó đã giảm mà đây là mô hình bán được. Sanh cũng chưa dám tự tin, nhưng đương nhiên là Sanh sẽ vào lệnh ở đây và sẽ mở một cái lệnh bán để kiểm tra cùng các bạn ha. Bởi vì ta đã có khung thời gian hắc bóng thì nó đã xuống một tí các bạn có thể nhìn thấy ở đây, nó xuống có một xíu thôi, nhưng cũng gọi là đã xuống. Vậy thì chúng ta có thể mở một lệnh bán. Bây giờ Sanh sẽ vào trong tài khoản của mình ha. Chúng ta sẽ mở một lệnh nho nhỏ, vì khoảng thời gian này đã là khoảng thời gian gần 10 giờ tối rồi, và đây là lúc mà Sanh chuẩn bị đi ngủ. Thì theo nguyên tắc là chúng ta không có vào, theo nguyên tắc là lúc này chúng ta không có vào. Thứ nhất là thời điểm là vào ngày chủ nhật, thứ bảy chủ nhật chúng ta không vào. Thứ hai là vào khoảng thời gian từ 9-10 giờ tối là chúng ta càng không vào nữa, bởi vì chúng ta sẽ đi ngủ, chúng ta không thể theo dõi được nó. Và thứ ba là vì cái mô hình ở đây nó không đủ rõ ràng, thì chắc chắn rằng với Tiên Xanh thì Xanh sẽ, nếu theo lý thì Xanh sẽ không vào, theo lý Xanh không vào. Nhưng mà vì ở đây Xanh muốn chia sẻ đến bạn và muốn thực hành để bạn có thể xem, thì mình sẽ vào một chút, và nếu mà thị trường di chuyển đúng hướng thì Xanh sẽ vào nhiều hơn. Bây giờ chúng ta hãy nói bình thường Xanh vào bao nhiêu. Bình thường Xanh vào với khối lượng là 0.05, thì hiện tại chúng ta giao dịch vào buổi tối, và vì các lý do mà Xanh vừa mô tả cho bạn, vì vậy chúng ta sẽ phải giảm xuống còn một nửa. Điều đó có nghĩa là Xanh sẽ giao dịch ở mức là 0.025, giờ Xanh sẽ giao dịch là 0.02 thôi, và chúng ta có thể mở một lệnh bán nho nhỏ như này 0.02. lệnh này khá nhỏ, và tại vì sao Xanh là mở lệnh như này? Bởi vì chúng ta cần có mặt ở trên thị trường và cần có một cái vị thế để tạo ra lợi nhuận, từ đó chúng ta nuôi các lệnh khác nếu thị trường đi đúng hướng. Nhưng ngược lại, nếu thị trường đi sai hướng, chúng ta sẵn sàng để cắt lỗ lệnh này, bởi vì cái thua lỗ nó không quá lớn, nhưng nó lại tạo ra cái ưu thế rất lớn. Các bạn hãy lưu ý này, lợi nhuận của lệnh này nó cũng không phải là lớn, bởi vì chúng ta đánh khối lượng nhỏ mà, đúng không? Lợi nhuận hay thua lỗ không phải là thứ chúng ta lo lắng, mà thứ chúng ta cần đó là chúng ta cần có một cái vị thế để các lệnh sau khi được vào thì nó đã có một cái nền tảng tạo ra lợi nhuận từ trước, và thị trường đã chứng minh rằng chúng ta đúng. Và chúng ta phải có mặt ở trên thị trường. Đây là lý do mà tại sao Xanh lại vào một lệnh nho nhỏ thôi. Rồi, vậy thì các bạn sẽ cùng theo dõi với Tiên Xanh ha. Nếu giá giảm xuống thì chúng ta làm gì? Chúng ta chỉ đơn giản là mở các lệnh bán. Vậy chúng ta sẽ bán ở đâu? Khi nào? Chúng ta sẽ bán khi có một nến đỏ thân dài rõ ràng hơn và nằm ở bên dưới vùng trendline. Ở đây các bạn cũng có thể nhìn thấy có một nến đỏ, nhưng trên khung thời gian H4 có phần rau của nó ở phía trên vẫn dài bằng phần thân. Vậy thì cái phần rau nến dài này nó chưa thể nào nói rằng là cái lực bán nó yếu hoặc là lực mua nó mạnh hơn. Xanh không nhìn thấy cái nào mạnh hơn cái nào cả. Xanh thấy là những lực mua và lực bán thì bằng nhau. Vì vậy chúng ta chưa thể nào mà ra một quyết định vội vàng ở thời điểm này. Đây là kinh nghiệm giao dịch của Tiên Xanh, và Xanh muốn chia sẻ đến bạn qua những thực hành hàng ngày của mình trên thị trường. Tiên Xanh xin cảm ơn và chúc các bạn một ngày làm việc hiệu quả hơn khi các bạn xem được video này. Nếu bạn thấy những chia sẻ của Xanh là hay và hữu ích, hãy ủng hộ Xanh ra thêm những video mới bằng một nút like và subscribe của kênh YouTube. Nhấn vào nút hình quả chuông bên cạnh để mỗi khi Xanh ra những video mới thì bạn sẽ là người đầu tiên nhận được thông báo. Tiên Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.